chân thành có nói cùng bằng không. Nếu hết yêu vương vấn chỉ thêm sầu, không chết em đâu có lẽ là số phận. Ai biết cuộc đời ngày mai sẽ ra sao. Thôi em về đừng tiếc thương gì tôi, đừng có là chi khi em quay mặt biết phải làm sao khi tình đã lỡ rồi. Lời yêu nào em nói mãi. Xin chào toàn thể các bác và các anh em. Tiếp đến thì em lại chuyển sang chiếc băng số X12 hàng mới có cái mã là ZC590 của chú em ở Đắk Lắk, đã từng gửi cho em căn chỉnh cách đây chắc cũng phải nửa năm rồi. Và lần này chú gửi cho em cả mic Bayer. Cái bộ mic này thì là nó là bộ mic mà nó mềm mại và hơi dày tiếng. Thì là chú này là để về lo, nhưng theo em gạt về 2 nhá, gạt về 2 cho nó sáng mic. Thì lúc nãy thì em có làm chiếc EK880 của chị em ở Thái Bình, và bây giờ chuyển sang chiếc màu vàng cũng là X12 hàng mới có cái mã EK ZC590. Thì đối bộ mic của chú này là thuộc dạng là mềm mại, dày tiếng và nó hơi ồn một chút ở cái giải trung trầm. Em vẫn chia sẻ các anh em ấy thì đa phần là như vậy, là trên vang số cũng như là trên thiết bị và do nói giọng hát. Đấy, cái giọng của em các anh em thường xuyên nghe em chia sẻ hay là alo hay là hát ấy thì nó khàn đục mờ, cho nên rằng là bản thân giọng hát con người nó cũng là như thế. Thì cái phần nhạc đây, thế còn bây giờ là phần mic. Cái phần mic ở trên X12 ấy thì nó có một cái như này, ngoài cái dơ ấy thì nó có cái này là cái limit đầu vào và cái noise gate. Thì ở cái phần độ lớn nữa này, nhiều các anh ạ, nhiều khi thì nó có một cái như này, có một cái như này thì các anh em lưu ý là cái kê này. Kê để cho các anh em dễ nhìn, kê để cho dễ nhìn. Có một cái như thế này này, có một cái như này, như này em lại khó nhìn rồi. Đây. Rồi, tạm vào đây. Thế thì có một cái như này nhá. Cái input này không phải là như vậy là tăng giảm độ lớn đâu nhá. Bởi vì là cái này khi chúng ta giảm hết ấy là vẫn có hiệu ứng nhá. Đây đang cắm mic 1 này. Bây giờ sẽ thử nhá. Chế độ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9 1 2 6 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Khi chúng ta giảm này vẫn còn nhá. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Các thấy khi giảm vẫn còn, không phải là to nhỏ đâu. Nhưng mà trên cái dòng vang số X12 hàng mới ấy, thì có lẽ rằng là để âm 1 là đẹp nhá. Chống hú thì vẫn dùng này. Đây là cái limit đầu vào, các bác anh em có thể tham khảo này. Nhưng đặc biệt là cái noise gate này nhá. Bởi cái bộ mic của chú này hơi ồn này, thì các bác anh em để 83 hoặc là 7, bình thường là 83 cho đến tầm khoảng độ 75 nhá. Nhưng trên cái bộ mic của chú này ấy, để 76 này. 1 2 6 6 1 2 6 1 2 6 1 2 6 6 1 2 6 6 1 2. Ở trên X12 cái độ nhạy tương đối tốt nhá, cho nên các anh em là lưu ý là cứ để trong cái tầm
83 đến 76 nhé. Thế cho nên làm một chiếc băng số thì nó rất nhiều cái. Cho nên thường thường em làm là làm cái chức năng nâng cao, limit compressor, nó sẽ ghét, sau đó bắt đầu mới làm cái dơ thì có lẽ hiệu quả hơn. Thì đây là một cái mà em lại chia sẻ với anh em khi mà tự mình căn chỉnh dòng số X12. Bây giờ thử một chế độ thứ hai nữa này. Chú này chú nói chuyện là nó hơi ồn, cho nên là em sẽ làm lại để cho nó rõ nét hơn, kể cả cái effect cũng như phần âm sắc. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 1 2 6. Chế độ thứ ba là dày tiếng hơn này. Và chế độ thứ tư là dì vọt. Dì vọt thì em làm cũng khá hay đấy. Dì vọt 100% nhưng mà khá hay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6. Đây chế độ dì vọt này. Khi em làm dì vọt là 100% dì vọt mà. Chứ nhiều khi đá cái cho vào là như vậy là nó không thật giọng nữa. Dì vọt thì nó sạch mà nó thật giọng, nó hát nó thoải mái hơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6. Đây các bác thấy là khi em làm ấy thì em cho không dùng này. Thì em thử mic để cho chú em ở Đắk Lắk này có thể nghe là 4 chế độ của em làm. Ngoài ra thì em làm đến 10 chế độ cơ. Đây 10 chế độ. Có 10 chế độ chú này. 10 chế độ để chú này sử dụng này. Thế nhưng mà còn chia sẻ với các anh em về cái vấn đề mà cái xử lý cái phần mic ở trên cái dòng số X12.